Khi chiếc máy bay hạ cánh xuống thì có rất là nhiều việc phải làm các bạn. Phải điều chỉnh đường dẫn cập vào cửa máy bay để cho hành khách xuống. Chuẩn bị bóc dỡ hành lý nhỏ và những kiện hàng lớn. Các nhân viên ở phi trường đều biết nhiệm vụ của mình và làm việc một cách nhịp nhàng. Các nhân viên này đang chờ hành khách xuống hết rồi lên máy bay dọn dẹp đó các bạn. Hôm nay mình muốn giới thiệu đến các bạn một công việc hết sức quan trọng. Đó là cách thức họ chuẩn bị những phần ăn cho những chuyến bay xa đó các bạn. Các hãng hàng không quốc tế lớn ở trên thế giới phải chuẩn bị gần 160.000 suất ăn và hơn 1.000 món ăn khác nhau tùy theo những chuyến bay đến từ các nước. Hàng ngày, những chuyến hàng thực phẩm tươi và đông lạnh cùng với nguyên phụ liệu được đưa về những khu chế xuất để chuẩn bị cho việc nấu nướng và sắp xếp những phần ăn. Thực phẩm được mang đến từ khắp nơi trên thế giới. Ví dụ như thịt bò đến từ Mỹ, cá hồi đến từ Norway, thịt cừu đến từ Australia, rau quả tươi và trái cây đến từ các nước ở Europe. Nhà bếp lớn ở đây có khoảng 43 đầu bếp đến từ khắp nơi trên thế giới đó các bạn. Như ở Mỹ, Canada, Switzerland, Ấn Độ, Pakistan, Philippines, China, Japan, Nepal, Myanmar, vân vân. Mỗi đầu bếp đại diện cho từng vùng miền để làm hài lòng khẩu vị của các hành khách đi trên máy bay đó các bạn. Những dụng cụ nhà bếp được đầu tư rất tốt để phục vụ hơn 160.000 phần ăn mỗi ngày. Có rất nhiều khu nhà bếp khác nhau. Đây là nhà bếp chuyên làm những thức ăn lạnh như là salad, appetizer, fruits và sandwiches. Có khoảng 100 nhân viên làm việc nhiều ca ở khu nhà bếp này, 24 tiếng mỗi ngày và 7 ngày một tuần đó các bạn. Thực đơn cho những chuyến máy bay đã được soạn sẵn cho nguyên một năm đó các bạn. Các nhân viên đang bận rộn chuẩn bị cho các phần ăn business class để cho chuyến bay sang Europe tối nay đó các bạn. Những món ăn tráng miệng thì được làm từ khu nhà bếp này, chẳng hạn như là chocolate muffin, cheesecake. Ở đây làm tất cả các loại bánh đó các bạn.
Mỗi năm hơn 300 tấn rau củ quả, hơn 1.000 tấn cà chua được sử dụng, gần 310.000 tấn thịt bò thuộc loại ngon, và mỗi ngày như vậy là 1.500 món khác nhau được các đầu bếp nấu để phục vụ cho các chuyến bay. Thịt bò là được ưa chuộng nhiều nhất trong các những món ăn ở trên máy bay đó các bạn. Khi đi máy bay, với tác động của độ cao, không khí lạnh và khô, cùng với cái áp suất ở bên trong cái cabin làm cho chúng ta khó chịu và dễ bị mệt mỏi, ăn cũng không ngon miệng đó các bạn. Nhưng những nhà nghiên cứu về thức ăn của các hãng hàng không đã và đang cố gắng không ngừng để làm cho các phần ăn trên máy bay dễ ăn và ngon miệng hơn. Họ serve những thức ăn có nhiều chất umami. Umami là một cái hương vị tự nhiên có nhiều ở trong Parmesan cheese, nấm, cà chua, cá và rong biển. Thành ra những cái vật liệu này được dùng nhiều để tăng cái phần đậm đà của thức ăn ở trên máy bay. Những xe đựng thức ăn trước khi được đưa lên máy bay thì cũng được bảo quản ở nhiệt độ là từ 2 độ C tới 3 độ C đó các bạn. Đồ ăn ở trên máy bay cũng khác biệt nhau rất là nhiều nha các bạn. Tùy theo hãng máy bay và tùy theo cái hạng ghế mà mình đặt. Có một số hãng máy bay bây giờ cho phép hành khách tự lựa chọn những thức ăn trong lúc đặt vé trên mạng. Những cái dữ kiện này đã được lưu trữ vào hệ thống chuẩn bị thức ăn. Sau đó thức ăn sẽ được làm và đưa lên chuyến bay theo đúng như khách hàng đã lựa chọn.
Rất là nhiều người đã làm việc vất vả để chuẩn bị cho những phần ăn cho chúng ta khi đi máy bay đó các bạn. Thành ra khi thưởng thức những món ăn ngon trên máy bay thì các bạn đừng quên cảm ơn những người đã làm việc behind the scene. Cảm ơn các bạn đã vào xem. Chúc các bạn một ngày thật vui vẻ. Xin chào các bạn.